bài điện trở rồi diode, tụ điện, rồi vân vân. Nói chung là những cái linh kiện thì thường có trên mạch điện tử. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu với mọi người về cái bài điện, cái bài tụ điện. Thì trước khi vào cái bài tụ điện ấy thì mình cũng sẽ và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu. Thì tụ điện chúng ta có nhiều loại, nhưng mà trong nghề điện tử đây thì chúng ta thông thường chúng ta chia ra thành hai loại chính thường gặp, đó là tụ hóa và tụ gốm. Thì tụ hóa là gì? Tụ hóa tức là ở đây mình nói luôn, ví dụ đây, tụ hóa là tụ có phân cực, được chưa? Thì nó sẽ ghi cái điện áp chịu đựng và cái điện dung của nó ngay trên thân tụ. Thì nó có điện dung là từ 0,47 mi tới cả 1000 mi, tức là vài nghìn mi. Nhưng mà tức là mình nói cái điện dung nó lớn đó. Và người ta sẽ phân cực cho nó. Người ta sẽ phân cực là cái bên có vạch màu trắng này là cực âm, và cái bên không có là cực dương. Thì điện tụ hóa thì nó, tại sao gọi nó là tụ hóa? Bởi vì nó sử dụng, tức là hóa chất, nếp cách điện đó, là bằng hóa chất. Thì tụ đây á, người ta phân cực cho mình á, nếu mà chúng ta đấu sai á thì nó sẽ nổ, và nói chung là nó độc hại. Bởi vì mình chưa cần biết là trường lớp dạy cái này độc hại đến cỡ nào, nhưng mình cứ nghe từ tụ hóa là nghe hóa là thấy độc rồi đó. Cho nên là khi chúng ta lắp tụ đây, chúng ta có thể chúng ta độ chế, hoặc chúng ta có thể tự nâng cao tay nghề bằng cách là bắt tụ song song hoặc nối tiếp. Thì tí nữa mình sẽ nói về cái vấn đề song song hoặc nối tiếp. Thì thực tế như con tụ đây, nó tụ hóa nó sẽ ghi điện dung và điện áp chịu đựng lên thân tụ luôn. Thì ví dụ như con đây là 22 microfarad này, mức điện áp chịu đựng là 450V. Còn đây nó ghi là 22 microfarad, mức chịu đựng điện áp là 400V. Đó. Thì có nhiều con khác nữa, đây là mình lấy một số ví dụ cho mọi người xem thôi. Ví dụ như con đây nó ghi là 470 microfarad và mức điện áp chịu đựng là 16V. Thì như cái đây này với cái đây này, tại sao một số bạn vừa rồi cũng có hỏi mình là cái thì nó ghi là 450V, cái thì nó ghi là 400V, còn cái mức điện dung của nó là 22 microfarad. Thì mình nói cái quan trọng là cái mức điện dung này thôi. Còn cái chuyện 400V hay là 450V, tức là cái đây nó lắp vào nguồn cho, tức là ra 300V nữa, thì bao giờ cái tụ điện áp chịu đựng nó phải cao hơn cái điện áp cho phép đang sử dụng. Đó, cho nên ví dụ như 450V thì nó phải chịu đựng tốt hơn là cái 400V. Nhưng nếu con này mình không có, mình thay con này vào vẫn được, mà con này hư mình thay con này vào thì càng tốt. Tức là cái số vô nó lớn thì nó chịu đựng được tốt hơn. Còn cái điện dung của nó đây là 22 microfarad, cái này cũng 22 microfarad, là bằng nhau, thấy chưa? Còn tiếp theo là mình nói đến cái tụ gốm, hay còn gọi là tụ giấy. Thì đây hoặc là con đây, thì mình cứ nói ví dụ như con đây đi, hoặc là mấy con xanh xanh đây, mấy con nòng nhiễu đây cũng gọi là tụ gốm.
hoặc là con đây, hoặc là con đây, hoặc là con nhỏ đây. Thì những con như con nhỏ đây thì nó ghi trực tiếp lên thân này. Đó. Thì điện tụ gốm ấy thì thường thường là nó có điện dung nhỏ. Điện dung nhỏ nó từ khoảng độ vài pico đến tối đa là vài trăm nano. Thì cứ 1000 pico là bằng 1 nano, 1000 nano là bằng 1 1 microfarad đó. Thì với tụ gốm ấy thì hoặc tụ giấy á, thì nó không phân cực. Đó. Mà tại sao người ta lại gọi nó là tụ gốm? Bởi vì là nó, tức là như cái nãy á, cái tụ hóa thì nó phân cách điện bằng hóa chất, còn cái đây nó cách điện bằng gốm. Mọi người hiểu chỗ này không ạ? Đó. Thì cái con tụ gốm á, ví dụ như con tụ đây chẳng hạn, người ta ghi là 473 thì chúng ta sẽ hiểu ngay là ví dụ con tụ đây người ta ghi là 473, họ không ghi cái gì hết đằng sau thì chúng ta sẽ đọc là 470 và thêm 3 số 0. Thì ở đây sẽ có là 47.000 nano. Đó, tương tự như cái đây cũng vậy, họ ghi là 105 thì chúng ta cũng sẽ tiến hành đọc như thế. Còn ví dụ như những con nọc nhiễu này thì chữ nó cũng hơi mờ, nhưng mà những con nọc nhiễu này thì ít khi chúng ta cần phải thay lắm. Chủ yếu là những con tụ nguồn, ví dụ như nguồn nén của quạt điều khiển, nói chung là nguồn nén thì có thể hình thù nó như con tụ này hoặc là hình màu khác không quan trọng, nhưng mà cái nguyên tắc của nó đều là tụ gốm hết. Đó. Hoặc là như con đây, hình vuông cũng là tụ, bên trong nó còn là tụ gốm. Thì có một loại nữa là tụ dán. Thì người ta sẽ dán trực tiếp với con tụ đó trên bo mạch. Thì ví dụ như máy hàn chẳng hạn, đó, hoặc là một số cái bo máy giặt, nhất là Samsung là nhiều lắm, dán đa số là tụ dán nhiều. Nói chung là các bo mạch điện tử thời bây giờ thì người ta sử dụng tụ dán cũng nhiều lắm. Nhưng mà nếu chúng ta sửa chữa thì gặp tụ người ta để bắt nổi thì sửa dễ hơn. Còn tụ dán thì chúng ta phải biết cách đo và phải có kinh nghiệm. Thứ hai nữa, nhiều lúc đo trong mạch nó không đúng mà hút ra thì hút tụ dán nó hơi bị phê. Thì tụ dán thường trên mạch cái thường nó có màu cam hoặc màu trắng, và bên cạnh nó sẽ có ký hiệu là chữ C, thì chúng ta sẽ biết đó là con tụ. Con tụ dán thì người ta không có ghi số lên thân bởi vì nó quá nhỏ, nhưng mà con trở dán thì có khi người ta ghi. Thì ứng dụng vào thực tế chúng ta sẽ có hai cách ứng dụng, tức là các nhà sản xuất ứng dụng vào bo mạch và chúng ta có thể tự độ chế. Đấy là tùy mọi người nghe. Chúng ta có thể ứng dụng thực tế, chúng ta có thể tự kiếm những con tụ này trong bo mạch, chúng ta có thể tự làm. Thì nó sẽ có hai cách, đó là cách bắt song song và cách bắt nối tiếp. Thì ví dụ như mà mình thì không có làm bên không có sửa chữa nồi cơm cao tần, tức là ở đây người ta không dùng. Nhưng một số bạn á, mà muốn sửa chữa nội địa, tức là chúng ta thay đổi điện áp cho nó, là bình thường nó sử dụng 110V, nhưng mà so với việc điện áp Việt Nam thì bây giờ nó ít phù hợp, thì các bạn đưa lên 220 thì các bạn phải nói chung là phải rành về cái vấn đề tụ đây thì các bạn mới có thể độ chế được nó.
Đó, còn mình thì riêng cái đó nó ở đây mình không làm, mình làm chuyên bên điện lạnh cơ, nhưng mà thôi thì đam mê. Với thứ hai nữa, muốn mọi người cùng biết thì mình cũng rảnh rỗi mình làm video thôi, nhiều lúc nó có nhiều cái thiếu sót hoặc là nhiều cái khuyến khuyết, thì mọi người cho ý kiến để xây dựng cái video tốt hơn. Thì trước tiên là mình nói tới vấn đề tụ bắt song song, thì mình sẽ có ví dụ như thế này. Đây là mình ví dụ thôi nghe, mọi người đừng có thắc mắc tại sao mình vẽ xấu. Đây là mình chỉ ví dụ thôi. Đó, thì đây là cách bắt song song. Thì nó chỉ có hai cái chúng ta cần phải nhớ, đó là nếu mà chúng ta bắt song song á, thì ví dụ như con đây là con tụ đây là 100V, thôi mình ví dụ luôn con này đi, mình ví dụ hai con giống nhau cho mọi người dễ thấy. Đây, mình sẽ ví dụ hai con giống nhau. Hai con này là 400V 22mm, được chưa? Mọi người nhìn thấy rõ ràng chưa? Thì nó sẽ cho ra điện áp và điện dung là nó sẽ giữ nguyên cái điện áp, tức là hai cái tụ này mắc song song thì nó sẽ cho ra là điện áp vẫn giữ nguyên, tức là cái điện áp chịu đựng của nó vẫn giữ nguyên là 400V. Quên, xin lỗi mình viết thành V đúp. Này, 400V, được chưa? Nhưng mà cái điện dung đó mình cứ hay gọi điện rung, chứ trong trường lớp người ta gọi điện rung khó đọc quá, thôi xin phép mình chuyển qua từ điện rung cho dễ hiểu, ý là mình dễ đọc. Thì dù mình có cộng bao nhiêu con, 3 con tụ vào cũng vậy thôi. Thì ví dụ một con tụ này là 400V, nhưng mà với cách bắt song song này á, thì nó cho ra thì cái điện áp chịu đựng của đầu ra ấy vẫn là 400V thôi, nhưng mà nó lại có cái hay là cái điện rung của nó là nó cộng lên, tức là nó nhân lên. Ví dụ như một con này là 22 microfarad này, thì nó sẽ cho ví dụ một con đây này, mình sẽ ví dụ nghe, là 400V này, 400V 22 microfarad, ghi đây cho mọi người dễ nhìn, thì nó sẽ cho ra là thành 44 microfarad, tức là nó nhân cái điện dung lên. Mọi người hiểu chưa? Nếu ví dụ mình cho 3 con chẳng hạn, cũng cái số mol như vậy thì số vôn nó ra vẫn chịu đựng vẫn 400, nhưng mà nó sẽ nhân lên 3 con là nó thành 66 microfarad. Đây là mình ví dụ. Và tiếp theo nữa là đến cách bắt nối tiếp. Thì cách bắt nối tiếp là mình sẽ ví dụ mình sẽ bắt như thế này. Đây là mình ví dụ thôi. Đó. Nối tiếp thì nó sẽ cho điện áp nhân lên. Tức là nó sẽ điện áp, ví dụ mình bắt hai con này, ở đây là 400V thì nó điện áp chịu đựng của nó, điện áp ra nó sẽ là 800V. Nhưng mà cái điện dung á, thì ví dụ như hai con đây là 22mm, điện dung ra nó chỉ còn có 11 microfarad thôi. Mọi người hiểu chỗ này chưa? Rồi, bài tụ điện thì chỉ có vậy thôi. Chào mọi người.